tôi chưa từng nghĩ một hợp đồng thương mại khô khan toàn chữ và số lại đủ sức lật đổ cả một chính phủ. Tháng 11 năm 2013, tại thủ đô Kiev, Tổng thống Viktor Yanukovych bất ngờ từ chối hiệp định với Liên minh châu Âu. Một nét bút đặt xuống bàn, nhưng ngoài kia quảng trường Maidan ở Kiev bùng cháy ánh lửa. Tôi tự hỏi, điều gì khiến một hiệp định từ giấy tờ biến thành một quả bom chính trị rồi nổ tung cả đất nước? Câu trả lời bắt đầu ở trái tim Kiev, quảng trường Maidan. Vài nghìn sinh viên tay cầm cờ Ukraine xen lẫn cờ EU hô vang: "Chúng ta muốn châu Âu!" Giữa mùa đông băng giá, họ dựng lều ngay giữa quảng trường nhóm lửa để qua đêm. Nhưng rồi cảnh sát trấn áp, súng nổ, máu đổ xuống, và chính giọt máu ấy đã biến đám đông nhỏ thành cơn bão chính trị. Tháng 2 năm 2014, Kiev biến thành chiến trường giữa thủ đô. Hơn 100 người ngã xuống, báo chí gọi đó là thiên sứ Maidan. Điều tôi không quên là cảnh lều trại cháy rực, tiếng gõ nồi son, tiếng hô dồn dập, rồi tin lan đi. Yanukovych bỏ trốn, chiếc ghế tổng thống trống rỗng, một chính phủ tạm thời thân phương Tây lập tức lên thay. Từ Moscow, người ta gọi thẳng Maidan là đảo chính do phương Tây đạo diễn. Và chỉ vài ngày sau, những người lính không phù hiệu xuất hiện khắp Crimea, bán đảo ở phía nam Ukraine, không quốc kỳ, không quân phục, nhưng súng ống sáng loáng, chiếm trụ sở, sân bay, trạm phát sóng. Ai cũng biết họ đến từ đâu. Tháng 3 năm 2014, trưng cầu dân Ý giữa bầu không khí quân sự. Kết quả công bố 96,7% ủng hộ sát nhập Nga. Con số ấy được công bố, cả thế giới như chết lặng. Kiev gọi đó là cưỡng ép, phương Tây coi là bất hợp pháp. Cảnh tượng trái ngược diễn ra, một bên pháo hoa rực sáng ở Simferopol, thủ phủ Crimea, còn bên kia hàng ngàn người lặng lẽ rời bán đảo, sợ rằng ngày mai mọi thứ sẽ đổi màu vĩnh viễn. Tôi tưởng mọi thứ sẽ dừng lại ở Crimea, nhưng không. Trên bản đồ Ukraine, miền đông bắt đầu xuất hiện những vết nứt mới. Từ Donetsk đến Luhansk, meeting, áp phích, khẩu hiệu ly khai vang lên. Chỉ vài tuần sau Crimea, cơn địa chấn chính trị đã lan sang miền đông Ukraine. Chỉ trong nửa năm, từ sinh viên ở quảng trường Maidan Kiev, chính phủ sụp đổ, Crimea đổi màu bản đồ, miền đông rung chuyển, không phải từng phát súng, mà là từng ranh giới bị xóa mờ, từng tuyên bố chính trị chồng chất. Lúc đó tôi hiểu rằng đây không phải là chuỗi sự kiện rời rạc, mà là hiệu ứng domino cuốn Ukraine vào tâm bão toàn cầu. Từ một bản hiệp định thương mại, Ukraine trượt vào vòng xoáy địa chính trị khốc liệt. Bài học hiện ra quá rõ ràng. Không phải chiến trường, mà đôi khi là một nét bút, ký hay không ký, cũng có thể viết lại cả lịch sử. Nếu thấy câu chuyện này ý nghĩa, hãy theo dõi kênh Những Người Thay Đổi Lịch Sử mỗi tối thứ 3, thứ 5 và thứ 7 với những lát cắt mới.